Hôm nay anh ngã nghiêng, chẳng giống mình mấy. Đúng rồi, quả nhiên vẫn chưa thoát khỏi bóng mình ấy. Nếu đây là trả duyên, anh xin lỗi vì thứ mình lấy. Và sau cùng là một kẻ điên ở bên đường mà em nhìn thấy. Nốc bánh chai này thôi được rồi, mỗi anh nên chả cần rót. Đây là tấm hình mấy, đằng nào của mối tình đấy. Trái tim đỏ thì không ngừng chảy và dần sót mãi yêu em như ngày đầu tiên. Anh đã quên luôn cả lần chót, trừ một chỗ ghế đá công viên. Phải chi là em sẽ ngồi mình hôn nhau lần cuối được không, như ân huệ dành cho kẻ tội. Lạc giữa giấc mộng thỏi mơ, vẽ em vẽ hoa vẽ nồi, cầu nguyện đến thế sao băng vứt điếu cuối lẽ ra sẽ mồi. Như thế nào khi nói hết ra, ngập ngừng rồi anh không kể, cũng thèm được nghe giọng em. Sợ phiền thôi đành không thể, anh bước vào nơi hoang địa, dần rời xa đồng cỏ. Hãy quên anh rồi em sẽ vui khi họ trao vườn hoa hồng đỏ. Người khiến nàng nắm say, ở đâu đó nắm tay, trên con xe mui trần đưa em dạo biển ngắm mây. Hãy để anh với hoài niệm, cười như xem hoạt hình, lại uống lại viết nhạc tình, như là cách để tự phạt mình.